Nhớ xưa mẹ dắt qua cầu, đến chùa lễ Phật nhiệm màu pháp qua. Du lan ngày hội nhớ cha, mẹ hiền muôn thuở thiết tha ân tình. Đó là tâm sự của những vị tu sĩ xa quê nhớ về cha mẹ, và được Nghiêm Bình chuyển thành bài Tình cha nghĩa mẹ cao vời, để dâng tặng những ai đồng tâm sự. Nghệ sĩ Tuấn Anh và Cẩm Tiên sẽ tâm sự cùng quý vị sau đây. Sao con được nó tròn đục trong mẹ chiều đục trong mẹ chiều héo mòn cùng sau này thành danh hiền nhân trí đức để cho cha mẹ an vui vui cùng hiền nhân con yêu sau này thành danh hiền nhân trí đức để cho cha mẹ an vui vui cùng những buổi trưa hè êm à đã làm người tu sĩ xa quê nhớ về quá khứ thuở lên năm cha mẹ dắt qua quả tiên vàng son trẻ cùng với gia tài quy gia nhất là bên bếp lửa hồng sưởi ấm buổi chiều đông tiên trẻ khóc ru ơ làm nức lòng cha mẹ dòng sữa ngọt ngào mát liền đôi môi rồi mẹ ru đưa con vào giấc Phật đà cứu thế cho
con hiểu cuộc đời qua hình ảnh mẹ nên thốt lời cho con trẻ xuất gia để đền đáp công ơn sanh thành dưỡng dục. Phật pháp từ bi mới là chân hạnh phúc giải thoát kiếp luân hồi sanh tử vô minh. Kinh bái cha mẹ cuộc đời tu sĩ nghĩ lại tuổi âu thơ mà thương cha mẹ vô cùng. Con như cánh hoa sen, còn cha mẹ như cây đời dân hạnh phúc tùng hiền hòa chịu mỗi bão giông. Khi trời chuyển gió sang đông tùng buồn lạnh lẽo ngóng trong sen vườn ngầm người lòng già tái tê chùa ngân tiếng kề ôi nhớ thương sông đường. Dòng tâm kinh con kính dân sông thường chứng minh lòng con luôn khắc ghi ân tình suốt cuộc đời tu hành con ghi nhớ nhớ một người cha tình phụ mẫu dẫu tu hết cuộc đời cũng không đền đáp được đâu. Gắng chi tu hành sang tợ minh châu công đức trang nghiêm con cúng dường cha mẹ để bày tỏ tấm lòng con trẻ gương sáng đại từ đại đầy đủ phước duyên hiện tiền cha mẹ Phật ban nhiệm bầu nhớ xưa mẹ dắt qua cầu đến chùa lễ Phật nhiễm màu pháp quang.